Good morning, chào quý vị. A few announcements. Xin có vài thông báo cùng quý vị. It's New Year end, so there are some changes in the schedule. Là cuối năm là thành ra có mấy cái thay đổi chương trình. First of all, next weekend I'll be in Hawaii. Tuần sau thầy qua Hawaii. For work, of course, đi làm việc, đi công tác, yes. But I heard that, what is it, Francis, who is currently unemployed, is there on vacation. Cô Francis đã thất nghiệp và thành ra qua bên kia nghỉ hè một tí, release the pressure from not having any work to do. So next weekend, please continue to cultivate. Mời quý vị tiếp tục tới tuần sau tới tu hành tiếp. Sunday we'll have the Great Compassion Repentance. Chủ nhật thì có cái đại bi sám. It's because our tradition is to do the repentance before we begin our phổ chi and chán chi. Tại cái truyền thống mình là bắt đầu là làm cái sám hối trước khi mà mình tu cái Phật thất với thiền thất. This year will be a lot of people coming to join us. Năm nay có nhiều người tới tham dự lắm. And so people will be arriving this week already. Tuần này thì một số người bắt đầu tới rồi. Alright. So next Sunday we have the Great Compassion Repentance. What about lecture? Do we have any lecture tomorrow? What do we do in the afternoon? What do we typically do in the afternoon when I'm not here? We go shopping. Chiều thầy có mặt ở đây thì quý vị làm gì? I leave it up to you, I guess. And then Saturday we still have our chant class. Thứ bảy vẫn có lớp thiền như thường. And Master YongHua, the old monk, will be speaking Dharma for you. Thầy hiền trì thuyết pháp cho quý vị nghe. Hopefully you can come up and share your experiences with us. Hy vọng mời quý vị lên chia sẻ cùng cái kinh nghiệm tu hành thiền của quý vị. In fact, we heard a lot of good things from, for example, Korea and so forth. Maybe you could come up and share some of that with the assembly. Có mấy người bên Đà Hàn, very far away, and Koreans actually get a lot of beginning to get a lot of good results from practicing our chant Dharma. Người Đà Hàn từ xa như vậy đó, họ bắt đầu theo phương pháp tu luyện mình, họ được kết quả rất là mỹ mãn. Thành ra, alright, so do come up and share with us so as to encourage each other on to continue the practice. Chia sẻ như vậy để giúp quý vị khuyến khích nhau mà tu hành. Okay. Alright. Any other announcements we need to make? Có cần thông báo gì nữa không? Yes. Tuần sau là có 14 người. I thought it's 20 people. The numbers including keep on us. changing. Oh, 20 is including all the residents. So 15 people are coming. That doesn't count. Residents, we don't count at all. I mean. 15 people are flying from Korea, which includes 4 Sangha members. 4 người xuất gia bên Đà Hàn qua và 11 người tại gia tới tu. They be here for a long term, like 2-3 months. Tới đây ở lâu, 2-3 tháng luôn. Okay. All right. The Koreans are very hard working.
Người Đà Hàn rất là tu hành rất là tinh tấn. So we count on In to show how hard she works, so that the Koreans will be impressed. Hy vọng cô In sẽ tới tu hành để cho chứng tỏ cái sự tinh tấn của cô. Alright, alright. What else? Còn gì nữa không? But that's you can make the announcement next week. Oh yeah, and then in a couple of weeks we celebrate Amitabha's birthday. 2 tuần nữa là mình bắt đầu có cái vía A Di Đà Phật, and we're gonna have a Korean feast. Mình there's some good Korean good cooks coming from Korea, authentic Korean cooks. Mấy người nấu bếp mà chính thức bên Đà Hàn qua nấu. So please come and join us. Bring a friend, bring your family and friends. Mời quý vị đem gia đình bạn bè tới. Okay, it'll be quite a feast. Ăn cho nó vui. All right. And then on the occasion of Amitabha's Dharma assembly, cái vía của Phật A Di Đà. All right. Anything else? Yes. One more announcement. We still short on handheld microphones, I guess. It seems like we have several people who would like to take refuge. So maybe should we do that next Sunday when you're in Hawaii? Several people want to take refuge. Either refuge or precepts. I think about 4 or 5. You can do it, if you can wait, do it on Amitabha is like we have the 4G, right? So the 4G will start right after that. Right. So if you want to take refuge, there's several people, so we might as well do it next weekend, huh? Master Xianche can run the ceremony, okay? So because there's several people want to take refuge, that's do it next weekend. Now, what do we have for the afternoon? We have no lecture, right? No afternoon lecture, no. No afternoon lecture. Who wants a lecture tomorrow? Next Sunday's afternoon. Ai muốn thuyết pháp tuần sau không? No. Okay, Master is out of town, so you take a break as well. The cat is away. Yes. Mèo đi rồi, chuột nhảy. All right. So what do we do in the afternoon? Previously, we did some extra mantras when we did the Great Compassion in the morning. We could. You can do things like recite the Great Compassion mantra for a couple of hours. How is that? Yeah, that sounds good. Thì chiều Chủ nhật tuần sau quý vị tụng chú Đại Bi đi. Would you like to? Do some mantras, recite some mantras. Only one person is interested. Có một người muốn tụng chú. Okay, it's up to you. Okay, and after that we do the hands and eyes, and then the refuge, right? Okay, so refuge, the refuge and the 5 precepts would be around 4 o'clock. Yeah, 4 o'clock. Yeah, I think so. Thành ra cái lễ quy y với thọ ngũ giới là 4 giờ chiều. All right. Okay, so you have to send me the application, the forms, so that I can fill it out for you. Because I'm leaving Wednesday morning. Sáng thứ Tư thầy đi rồi, thành yêu cầu quý vị nộp cái đơn cho thầy làm cho kịp. All right. Anything else? Okay.
since there's so many of you here of different persuasions and backgrounds, hôm nay có nhiều người tới có cái sự rất khác nhau rất nhiều. So I've been wanting to bring this up for a while, but never had a chance to. Có thời muốn đem chuyện nó bàn mà chưa có cơ hội này. Always something comes up. Bây giờ có chuyện nó xảy ra. I recently read a story. Thầy đọc một câu chuyện. That is there is a official back at the old days. Ngày xưa có một ông quan đó, and he became an official in a king's court, đã làm quan trong cái triều của vua. And one day the king got in trouble. Một thời kia giặc loạn nó khởi lên, and so they had to run for their lives. Họ bỏ chạy để mà chạy nạn. And the man somehow survived. And so one day he was walking down the street and saw an old acquaintance. Thì ông quan đó, ông thoát được. Thì ngày kia gặp một cái người quen ở trên đường đó. And the acquaintance was shocked. Người quen rất là lạ. He says, how come you still alive? Hỏi là tại sao ông còn sống được? So the man, the ex-official said, ông cựu quan mới trả lời, nói là I escaped, tôi thoát được. But the man said, but aren't you supposed to sacrifice yourself? Are you supposed to die with the king? Người quen mới hỏi, không phải là đáng lý là ông phải chết với ông vua, cùng với ông vua không? And the official said, of course not. I became an official in order to get the benefits of an official. Ông mới trả lời, ông quan mới trả lời, ông nói là tôi làm quan là để mà tôi hưởng cái lợi của làm quan. It doesn't make sense to die with the king. Chết với vua làm cái gì? It's nonsense. Chết vua nó không có lý gì hết. And so the old acquaintance said, I think this is happened in China, right? Hình như là bên cái chuyện này xảy ra bên Tàu. And the old acquaintance said, then how can you face your ancestors? Thì cái người quen mới hỏi, như vậy thì sau này sao mình nhìn mặt được tổ tiên mình bây giờ? Tổ tiên của ông bây giờ. The old official said, ex-official said, so you assuming I'm going to get to see my ancestors? Ông quan cũ đó mới nói là, ông cứ nghĩ là sau này tôi sẽ gặp tổ tiên tôi sao? And I read that, it intrigued me, so I turned it into a Dharma talk that we published. Thì đọc cái đó hơi lạ là mới làm cái bài pháp thoại, cái bài gì đó khai thị, and it intrigued me because how do you feel about that? This is back then. The officials are supposed to sacrifice themselves for the king. Đời xưa đó, thầy thắc mắc cái chuyện này. Đời xưa đó, mấy ông quan đó là phải hy sinh, sống chết với nhà vua. And so that's why that's the old norms. But it doesn't seem to be the case anymore nowadays. Thời buổi này hình như là nó không ai còn nghĩ như vậy nữa. Is that right? Am I correct? Đúng không? Right? It's true, right? Nowadays it said the king dies is his problem. He's a king. I am an official. I am a secretary of state. I don't care. It's not my problem.
So, well, how do you feel about it? Cái vị nghĩ sao về cái chuyện này? Five fingers. Green. Master, you're talking about loyalty, correct? Right. Cái trung thành. Yes. Back then, loyalty means you give your life to the king. But nowadays, it doesn't seem to be the case anymore. What happened? It's like people are attracted to, let's say, a position working for a king because of the status and the money that they get, and in turn they don't give the loyalty. Well, it's the glory. Back then, you're an official. It's considered success in life. It's a crowning achievement. Đời xưa đó, mình làm quan đó, là một cái sự thành tựu rất là lớn trong cái cuộc đời, là vinh quang dễ sợ lắm. Okay. Billy, you don't have the problem in your country, where in your culture. Is it true that back then the officials are supposed to die with the king, or not? Okay. Billy now he wants to debate this. No, I don't know. I'm just saying, what if the king's unreasonable and nobody wants to? What if it's a bad king? Are you supposed to die for the king as well? Là ông vua mà ác thì sao? Ông vua mà tệ thì sao? Mình phải chết với ông vua hả? Are we supposed to die for the king? You old person back there, ông già lớn tuổi sau kia kìa, ông nghĩ sao? Huh? What happened? No, he has no comment to make. Are you supposed to? If it's a bad king, nếu ông vua xấu thì sao? Are you still supposed to die? The Chinese from Shanghai says yes. Back then, right? Not anymore. Đời xưa ta vẫn ông vua chết, ông vua xấu, mình phải chết như thường. Mình phải hy sinh như thường. You disagree, Billy, clearly. If it's a bad king, what would you do? I don't know. You don't know. You haven't been faced with that situation yet. Master, I can tell you, it doesn't feel good to die for a bad king. It doesn't feel good to die for a bad king. Nếu ông vua xấu, mình hy sinh cuộc đời mình, nó không có gì thú vị lắm. It doesn't feel good to die anyway, for a good or a bad king anyway. Mà chết cho vua mà xấu là tốt cũng chả có gì thú vị hết đó. Actually, it hurts. I think there might be a little bit more to it. With the internet, everybody feels they're a king. Everybody has a voice now. Yes. So if you can tweet against Donald Trump, Richard, yes. then what's the difference between a king and a citizen? It seems like the lines are blurring. Lines are blurring. You really think that the kings and the citizens are the same? Các vị nghĩ là vua với là công dân là bằng nhau hả? This is a democracy. This is a republic. Okay, fine. But you really think it is the same? Tổng thống với nhân dân là bằng nhau hả? The president is the same as John Doe? To clarify, I don't think that the positions are not the same, but the voice and the orders seem more similar because before, when a king gave an order, it was in a court and you had to be in the court to hear it. Now, it's much easier to dismiss a tweet that is irrational because you're hearing it in your home on a computer.
you're not traveling to a court with all the compunction that it used to take to receive that message. Okay, so you're saying that Peter is saying, and Peter Salvia, by the way, Richard. Yeah. Dear Richard, this is a comment from Peter. It's not my comment. He's saying that people now are unhappy with some of the behaviors of the kings or the presidents. Mình tổng thống hay làm vua đừng nó có những cái hành động mà nhân dân nó không đồng ý. Okay, it's very easy to dwell on those things. Okay, in all fairness, it's very easy to criticize people's faults. Rất là dễ mình chỉ trích cái sở khuyết người ta rất là dễ dàng. Okay, but in all fairness, look at all the good things that the kings and the presidents are doing for the country. Mình phải nhìn một cách công bằng nói ông vua, ông tổng thống nó có những cái chuyện làm rất là quan trọng cho cái tổ quốc này. Right? He provides leadership, đem cái sự lãnh đạo to the entire country cho tới cái quốc gia này. Yes? He's a figurehead that keeps everyone, all the government machinery going. Đây là một cái vị đứng đầu trong cái guồng máy của chính phủ. Whether you disagree with him or not, he is a leader of the whole government. Mình không đồng ý với ông ấy nữa đó, mình vẫn là ông ta vẫn là lãnh đạo của cái guồng máy chính phủ như thường. It's not just today you have bad presidents. Back then you have very much worse kings, by the way, and emperors. Từ xưa trong lịch sử của loài người đó, biết bao nhiêu cái hoàng đế với ông vua đó còn tệ hơn là tổng thống bây giờ nữa. Much worse, by the way. Much worse. The crazy people. At least he's misguided. But back then there's some really crazy and evil kings and emperors. Yeah. Từ xưa trong lịch sử là người biết bao nhiêu cái tổng thống với người hoàng đế nó tồi tệ không thể tưởng tượng như thường. Okay, and back then, the officials are expected to be loyal to the kings and the emperors. Đời xưa, mặc dầu một người hoàng đế, một người vị lãnh đạo mà tồi tệ đi nữa, những cái ông quan vẫn phải là trung thành người ta như thường. Why is that? Clearly, present nowadays we disagree with that. Rõ ràng ngày thời buổi này mình không đồng ý cái chuyện đó. But what's the rationale for doing that? Tại sao phải làm chuyện như vậy? Are they wrong? Họ sai lầm hả? Doesn't make sense to us nowadays. Rõ ràng ngày hôm nay chúng ta không đồng ý chuyện đó. Right? It doesn't make sense to us. It's not worth it. Nó không xứng đáng. What do the Chinese have to say? Người Tàu nghĩ sao? Yes? Go ahead. What's in the Chinese DNA? Người Tàu còn cái giọng, còn cái chủng tử gì nữa không? Orange. Okay. Master, 那个中国人觉得忠于自己的这个国王或者皇帝是他们这个他的职责、本分和使命。The Chinese believe it's their duty to be loyal to their king. Back then. Not anymore, right? Yes, 现在不是。
Okay. So how do you justify that? It's just because it's a belief? It's just an old belief that no longer works at all? Mình thấy thắc mắc cái chuyện này là tại vì cái truyền thống đời xưa mà bây giờ mình không tin như vậy nữa. Right? Doesn't make sense to us anymore, right? Bây giờ đối với người thời đại văn minh là không còn có lý nữa. It's illogical, right? No longer makes sense. Yes, internet people. Trin said it's not about what the king does, it's about what we do ourselves. It's not about what the king does, it's about what we do ourselves. Cái vấn đề không phải là ông vua làm gì, mình làm cái gì. What does she mean by that? Elaborate. Back then, they believed the emperor was the son of heaven. Son of heaven, okay, is ruler of mankind. Okay, so what? She's not responding yet. Oh, Trin is yeah. not responding Yeah, yet. give her half an hour. The difference, I think, is in the way that our value system have evolved so much. Cái sự khác biệt giữa cách suy nghĩ của mình. I personally have a hard time sacrificing myself for a bad king or a bad president. Okay. Cá nhân thầy, okay, là thầy cũng thấy khó chịu khi mình phải hy sinh cuộc đời mình, làm cuộc sinh mạng mình cho một ông vua hoặc là một ông tổng thống mà xấu. Okay. Because it doesn't make sense for us to do that. Tại vì nó không có lý. All right? So, in contrast, as you pointed out earlier, the Chinese is part of their core, their tradition. Người Tàu, hồi nãy có người Tàu nói đó, đây là cái truyền thống, đây là cái truyền thống của họ, đây là cái giá trị của cái văn hóa của họ. This is part of their culture, is to be loyal to the king. Giá trị đời xưa đó là họ phải trung thành với ông vua. Okay? This value came about, could be from because the fact these poor Chinese were taught that the king is the son of heaven, therefore they deserve our loyalty. Có thể mình có thể nói đời xưa, mà từ nay mình có thể nói là đời xưa họ có cái một cách mù quáng như vậy, tại vì họ được dạy, họ được nhồi sọ là vua là con của trời. Okay? But then if you really believe that you are not being fair to the Chinese or the people of old. Nếu quý vị thực sự nghĩ như vậy, quý vị không có công bằng đối với văn hóa đời xưa. Okay? I happen to believe that back then that value is instilled by the people like Confucius, the sages of Confucius, Lao Tzu, and Zhuangzi, and so forth. Okay? Thầy tin rằng những cái này là cái giá trị mà được qua những người mà thánh nhân như là Khổng Tử, Lão Tử hoặc là Mạnh Tử dạy cho người Tàu. Okay? They're indoctrinated by these sages. Cái văn hóa người Tàu nó được nhồi sọ bởi những vị thánh nhân này. And nowadays we don't have, when we were younger, when I was growing up in my era, thời của thầy, we don't read the Confucian classics anymore. Did you? Lúc mà thầy đi học giáo dục của mình đâu có đọc về những cái lời dạy thánh nhân đâu. We read what we learn about Keynesian economics. Mình học về cái what's economics? Economics in Vietnamese. Kinh tế. We learn about finances, học về tài chính. We learn about law, học về giới luật. We learn about all kinds of things, math and so forth, and architecture and so forth. We don't learn about the sages anymore. Mình đâu cái văn hóa mình đâu có học về cái lời dạy của thánh nhân. And that's why
influence is different, thành cái ảnh hưởng nó khác. And to me, to be honest with you, là một cách thành thực nói cùng quý vị, I used to be very much against sacrificing my life for a nonsense leader. Hồi xưa thầy cũng lúc trước thầy cũng đồng ý như vậy, là mình hy sinh cuộc đời mình cho ông vua, mà ông vua xấu thì mình thấy nó vô lý dễ sợ. But after I cultivated Buddhism, một sau khi thầy tu Phật giáo rồi, I happen to agree with loyalty to the king, even though it's a bad king. Bây giờ thầy đã đổi ý, thầy vẫn tin rằng mình nên trung thành với ông vua, mặc dù ông vua là ông vua xấu. Because the sage's teaching has a much more depth than we can understand. Đời xưa giảng gì là họ tin lời thánh nhân là đủ rồi. Tại cái lời thánh nhân đó có những chiều sâu mình chưa hiểu được. Okay? You are all in disagreement with Master. Vì không ai đồng ý với thầy hết. Yes, Internet. Trin said we do what is the right thing. It's not conditioned on what other people do. The right thing meaning that you're still loyal to a bad person? Is that the right thing to sacrifice your life for a wrong decision, for a stupid decision? That's illogical. Yes. Someone else has another question. What about Buddhist monks and nuns taking part on favoring a group of people who promote civil disobedience? No. I'm opening my own can of worms. Buddhist monks and nuns what? Participating in taking part on favoring a group of people who promote civil disobedience. Yeah, or self-immolation and so stuff like that. And we have precepts against those. We don't advocate self-immolation. We don't advocate harming others, especially harming means self-harming. We don't do that. It's against our precepts, okay? Against the killing precepts. Okay, you harm yourself, you kill yourself. It's a big no-no in Buddhism. It's a huge precept violation. Okay? Participating in other things is like political things and stuff like that. We shy away from that. We're lawful people, we don't do that. Người xuất gia là không có thể tự hại, tự hủy mình được. Cái đó là phạm giới, đại phạm giới. Mình không tránh làm chuyện chính trị. Yes, sir. Orange. I feel like following a stupid king is harming yourself, Master. I knew it. These traders are revealing a true self. Even the bad master, they say don't need to follow a bad master. Quý vị thấy không? Thời buổi rõ ràng cái dân nó người Phật tử bây giờ nó cũng là bất trung nữa. Ông thầy mà dở nó cũng không thèm theo luôn nữa. Follow master as long as master is right. Mình chỉ theo ông thầy khi nào ông thầy đúng thôi. Yes, Internet. Trin said, if everyone starts to judge the kings and behave according to their judgment, the values of society devolves. She said, the sages don't teach folks to judge and weigh pros and cons according to what are beneficial or not. Okay, June is right. God, I hate it when the Chinese are right. Okay. It takes a Chinese to understand this. I agree with the Chinese. Yeah. Đồng ý với người Tàu này. This particular Chinese. She's right.
The reason I agree with the teaching, I need to tighten this a little bit. It's too loose now. The reason you wanna, it's about you. The loyalty is gratitude for the favors you received in the past already. Thứ nhất á, mình trung thành là mình muốn tỏ cái lòng biết ơn và những cái ơn huệ mình đã nhận rồi. Whatever you received in the past already, okay, you realize that it's worth your loyalty. Cái mình đã nhận rồi nó xứng đáng cho cái lòng trung thành của mình. Okay? If you understand the sage's teachings, a king, even though an emperor may have a lot of faults, but overall, the sage is saying that what he did, what he's doing for us is a lot more than we can ever measure. Thì người thánh nhân dạy rằng mặc dù ông vua xấu, ông tổng thống xấu đi nữa, nhưng được cái mà ông làm cho mình nó cũng có lợi, cái ân huệ rất là lớn lao, mình chưa có thể đo lường được luôn nữa. Okay? Because that person there was put in that position in order to take care of the population. That office there, cái nhiệm vụ đó là nhiệm vụ lo cho nhân dân, lo cho tổ quốc. And so you're loyal to the office. Mình trung thành với cái vai trò đó. That office happened to be occupied by a certain person, and if that person is so and so, okay, we should be loyal to that person until the next person comes around. You're still loyal to the same office. Agree, disagree? Vì đồng ý chuyện đó không? Mình trung thành với cái nhiệm vụ của ông vua, nhiệm vụ của tổng thống, chứ không phải cái con người. Make sense? Yes? A new person is asking, is that not Taoism and not Buddhism? The Buddha taught to judge even his teachings as to their correctness. When the Taoists arrive, we Buddhists embrace Taoism. We become Taoists. I become Taoist. I'll be the first one to become Taoist. Hỏi cái này phải đạo giáo, tôi nói mà đạo giáo đúng thì thầy đã trở thành đạo giáo ngay lập tức. Okay, I'm a chameleon. You're right, I follow you. To good and bad, but you do not act against the precepts? I'm sorry? His question is, you react the same to good and bad, but you don't act against the precepts? We are taught to our first level is not to violate precepts. Okay, because we don't have enough wisdom. Therefore, in order for us to become enlightened, our best chance is to not violate precepts. Cái lý do mà chúng ta được dạy là không được phạm giới đó là tại vì cái giới đó nó giúp chúng ta đắc giác ngộ lẹ hơn và dễ hơn. If you violate precepts, you cannot become enlightened. Mình phạm giới, mình không thể nào đắc đạo được. Not possible. Okay? Absolutely not possible. Không thể nào đắc đạo được. Yes. Din Tai is asking, is this the same concept like always showing respect to the Sangha even if it's a bad monk or nun? Respect what the Sangha stands for? Yes, very similar. I think so. Because the Sangha, cái này câu hỏi là cái này nó tương tự như là mình kính trọng cái tam bảo, cái tăng đoàn, thì nói đúng như vậy. Because the Sangha also again is only an office holder. The Sangha is a representative of the sagely Sangha of the 10 directions. Tại vì cái pháp xuất gia này, this is a Dharma of a Sangha, is to act as a representative of the sagely Sangha. Cái người tăng á, là chỉ một cái vị đại diện cho cái tăng đoàn mà thánh nhân, thánh tăng đoàn thôi. Okay, so we learn as since we are still don't have any real wisdom,
We learn how to be a good representative on our way until we become a Sagely Sangha member. We learn how to be their representative. Thành cái việc đầu tiên nhất là chúng tôi, cái tăng đoàn, là học cách mà làm đại diện cho cái tăng đoàn mà có của thánh nhân. And once you become enlightened, you're still a representative of the Sagely Sangha, because Sangha also has a lot more wiser Sangha members than you. Mà mình cả đời mình sẽ là chỉ làm đại diện cho cái tăng đoàn thôi, tại vì mặc dù cái việc đắc đạo đi nữa, trong tăng đoàn có nhiều người cái trình độ trí huệ còn cao hơn chúng ta nhiều vậy sao? Countless Sanghans whose wisdom is far greater than me and far greater than my masters. Như cái tăng đoàn, cái thánh tăng đó, biết bao nhiêu vô lượng vô biên thánh tăng mà trí huệ cao hơn của thầy, cao hơn của ngài ân sư của thầy, ngài Tiên Hóa luôn đó. No two ways about it. Okay? So going back to the point being that you're loyal to the office of the presidency, you're loyal to the office of the emperor or the king. Ta nói về mình trung thành với cái địa vị đó. Okay? Meaning that it's not a blind thing. Nó không phải một cách mù quáng. It's not that much different from nowadays. Nó không phải khác gì cái thời buổi này đâu. Okay? Being loyal to the office of the presidency, mình trung thành với cái nhiệm vụ của tổng thống, của ông vua đó. Meaning that you're loyal to the functions of that office. Therefore, 25th Amendment is okay. Don't be confused about it. Okay? Yeah. In the old time, the old days, it's perfectly okay to depose a bad king. It's part of loyalty to the office. Okay? Thành ra thầy nói mình trung thành với cái địa vị, với cái nhiệm vụ đó, thì mình có quyền cất chức ông vua, cất chức hoàng đế, in order to benefit the country, để làm lời cho quốc gia. Because that's what that function is about. Okay? That's number one. Number two, you go beyond that. Mình đi hơn một tí nữa. I close by going a little bit beyond that. You can go beyond the office and say, I'm still loyal to the person who bestowed favors upon me. Và cái trình độ cao hơn nữa, trí huệ, this is a higher level wisdom now. Trình độ trí huệ nó cao hơn một tí nữa. Mình trung thành với cái người đã ban ơn cho mình. That deserves your loyalty. Người ta ban ơn cho mình rồi đó, là mình nên trung thành với người ta. Rule of thumb, for example, back then, đời xưa chẳng hạn, very simple rule of thumb that is easy for people to relate to. When you owe that person your life, you serve that person for life. Đời xưa rất giản dị, người ta cứu mạng mình thì mình phục vụ cho người ta cả đời của mình còn lại, because they own your life. Agree, disagree? That's how it is back then. Nowadays, thank you for saving my life. I owe you one. Okay? Because there's no backbone in loyalty in the people anymore. Those people don't have enough blessings. Okay? The bottom line is those people back then have the blessings. That's why they can blindly follow the sage's teachings to do the right things, even though they don't get it. Thành đời xưa, nó kết thúc, nó tóm lại. Đời xưa, những cái người ta có phước báo, thành ra sẵn sàng được cái lời dạy của tôi nhân. They have enough blessings to hear of the sage's teaching. Họ có đủ phước, được nghe lời thánh nhân dạy. And furthermore, even more blessings to be able to follow those teachings. Và có phước để được dạy. Và có phước nhiều hơn nữa để có thể thực hành những cái lời dạy đó. All right?
Do we agree on that? Good. Then we can close on some agreement. Okay, thank you everyone. 10-minute break and come back and do the lunch offering.